Chào mừng bạn đến với kênh Thái Sinh Tồn. Hôm nay một chiếc bẫy tre đặc biệt sẽ được dựng lên. Liệu nó có thể hạ gục con mồi giữa núi rừng? Ngay từ đầu, thiết kế chiếc bẫy đã khiến ai cũng tò mò. Không dừng lại ở đó, Hoa Hoa còn đan một chiếc vợt tre khổng lồ. Dụng cụ này hứa hẹn sẽ giúp bắt cá hiệu quả hơn. Những lần thử trước đều mang lại kết quả rất ấn tượng. Hàng loạt chiếc bẫy đã phát huy hiệu quả ngoài mong đợi. Mỗi công cụ đều góp phần mang về chiến lợi phẩm, thậm chí còn bắt được một con lợn rừng khổng lồ. Một thành quả đáng để bất kỳ ai cũng phải bất ngờ. Ngay cả những chiếc bẫy tre đơn giản cũng thu được nhiều sóc và chuột rừng, đủ cho những bữa ăn giữa thiên nhiên. Và lần này, một chuyến săn đầy hứa hẹn lại bắt đầu. Nhìn kích thước con mồi từng mắc bẫy, ai cũng mong chờ điều bất ngờ phía trước. Ngày nào Hoa Hoa cũng có những thành quả đáng mong đợi, điều đó khiến cô quyết định tiếp tục bám trụ trong rừng. Mọi công việc ở trang trại đều được người thân thay cô quán xuyến. Hôm nay, cô tận dụng sức bật của thân cây để chế tạo thêm một chiếc bẫy thòng lọng đầy uy lực. Với kiểu bẫy này, Hoa Hoa đã quá quen thuộc sau nhiều lần thực hiện. Vừa phát hiện dấu vết thú rừng từ sáng sớm, cô nhanh chóng bắt tay vào dựng bẫy. Để tăng hiệu quả, Hoa Hoa còn hái thêm quả rừng làm mồi nhử. Hai bên được chắn bằng cọc gỗ, chỉ chừa một lối đi, buộc con mồi phải bước đúng vào vị trí kích hoạt chiếc bẫy. Sau khi hoàn tất công việc, Hoa Hoa tiếp tục chặt những cây tre phù hợp, chuẩn bị chế tạo thêm dụng cụ mới. Có vẻ như hôm nay sẽ là một ngày vô cùng bận rộn. Món đồ sắp được tạo ra hoàn toàn khác với những lần trước. Nó không cần loại tre quá dày, mà ưu tiên những thân tre mảnh. Nhờ vậy việc gia công cũng trở nên nhanh chóng hơn. Chỉ trong chốc lát, những thân tre đã được chẻ thành nhiều thanh đều nhau. Hoa Hoa lập tức bắt đầu đan chúng lại. Vẫn là kiểu đan quen thuộc nhưng vô cùng chắc chắn. Các thanh tre được sắp xếp ngay ngắn, đan xen từng lớp rất khéo léo. Một sản phẩm mới dần hiện rõ trước mắt. Lần này, vật dụng được đan có kích thước khá nhỏ. Với đôi tay khéo léo, Hoa Hoa hoàn thành rất nhanh. Mọi công đoạn đều diễn ra vô cùng thành thạo. Chỉ sau ít phút, một sản phẩm mới đã dần thành hình. Đó là một tấm đan hình vuông. Nhưng đây vẫn chưa phải thành phẩm cuối cùng. Hoa Hoa tiếp tục uốn cong và cố định các thanh tre thật chắc chắn. Từng mối buộc đều được xử lý vô cùng cẩn thận. Ở các cạnh, cô tiếp tục gia cố để tăng độ bền cho sản phẩm. Riêng phần đầu còn lại được đan kín bằng những nan tre nhỏ. Chỉ như vậy, chiếc vợt tre khổng lồ mới chính thức hoàn thiện. Phải công nhận, thành phẩm nhìn vừa đẹp vừa rất chắc chắn. Sau khi hoàn thành chiếc vợt tre, Hoa Hoa tiếp tục chế tạo thêm một ống tre đựng cá. Một đầu được khoan lỗ để luồn dây cố định. Khi hoàn thiện, có thể đeo ngay bên hông. Sau khi chuẩn bị đầy đủ dụng cụ, Hoa Hoa tiến thẳng ra bờ suối. Đã đến lúc thử chiếc vợt tre vừa hoàn thành. Cô nhẹ nhàng đặt xuống nước, rồi dùng chân lùa cá vào bên trong chiếc vợt. Đó chính là mẹo bắt cá, đã giúp cô nhiều lần thu hoạch ngoài mong đợi. Hoa Hoa lập tức tiến đến kiểm tra thành quả. Khoảnh khắc hồi hộp nhất đã xuất hiện khi chiếc vợt được nhấc lên khỏi mặt nước. Bên trong đã có khá nhiều cá mắc lại. Dù kích thước không lớn, nhưng với cô, đó vẫn là một thành quả đáng giá. Toàn bộ đều là cá tự nhiên, tươi ngon giữa núi rừng. Không chần chừ, Hoa Hoa tiếp tục lặp lại thao tác bắt cá. Chiếc vợt tre lại phát huy tác dụng, thêm nhiều con cá nữa nhanh chóng được thu về, đổi sang một khe đá khác. Thành quả còn vượt ngoài mong đợi. Chỉ trong chốc lát đã có thêm rất nhiều cá, điều đó khiến Hoa Hoa không giấu được niềm vui. Từng con cá được cẩn thận cho vào ống tre để mang về. Với chiến lợi phẩm trên tay, Hoa Hoa vui vẻ trở lại nơi trú ẩn. Hôm nay chắc chắn sẽ có một bữa ăn hấp dẫn. Sau khi nhóm bếp, toàn bộ số cá được lấy ra, có thể thấy lượng cá thu được khá nhiều, đủ để chế biến một bữa ăn no nê giữa núi rừng. Sau khi rửa sạch, Hoa Hoa bắt đầu sơ chế cá. Tất cả được cho vào một ống tre lớn hơn. Đây sẽ là chiếc nồi tự nhiên. Hoa Hoa đổ thêm nước suối trong vắt vào ống tre, rồi đặt lên bếp lửa để từ từ nấu chín số cá vừa bắt. Còn chiếc vợt tre được treo lên cho ráo nước sau khi sử dụng, vừa gọn gàng, vừa sẵn sàng cho những lần bắt cá tiếp theo. Theo thời gian, nồi cá bắt đầu sôi, hương thơm nóng hổi nhanh chóng lan khắp khu lán nhỏ. Khi món ăn đã chín, Hoa Hoa cẩn thận đổ cá ra ngoài. Do cá khá nhỏ, nên phần nước dùng trở nên sánh và đậm đà. Dù không quá bắt mắt, nhưng hương vị chắc chắn rất hấp dẫn. Nguồn dinh dưỡng từ những con cá tươi đã tiếp thêm năng lượng cho hành trình sinh tồn. Một bữa ăn giản dị nhưng vô cùng trọn vẹn. Sau một đêm nghỉ ngơi lấy lại sức, Hoa Hoa lập tức lên đường kiểm tra bẫy. Cô hy vọng sẽ có thêm một chiến lợi phẩm đang chờ phía trước. Nhưng ở chiếc bẫy đầu tiên, chỉ còn lại vài chiếc lông chim rơi vãi. Có vẻ con mồi đã kịp thoát thân. Thế nhưng ở chiếc bẫy kế tiếp, một khung cảnh khiến cô không thể giấu nổi sự phấn khích đã xuất hiện. Một con lợn rừng khổng lồ đã mắc chặt trong chiếc bẫy. Nó gần như đã kiệt sức, nhưng Hoa Hoa vẫn vô cùng thận trọng khi tiếp cận. Cô cầm chắc cây gậy gỗ để thăm dò phản ứng của con mồi. Mỗi bước tiến đều được tính toán rất cẩn thận. Cô quan sát kỹ tình trạng của chiếc bẫy và khả năng di chuyển của lợn rừng, đảm bảo mọi thứ vẫn nằm trong tầm kiểm soát. Sau khi chắc chắn con mồi đã suy yếu, Hoa Hoa quyết định bắt đầu hành động. Chiếc bẫy đã phát huy hiệu quả, tạo lợi thế để cô khống chế con vật. Bằng sự bình tĩnh và kinh nghiệm, Hoa Hoa nhanh chóng áp sát. Chỉ trong chốc lát, con lợn rừng đã bị quật ngã. Cô lập tức dùng dây để trói chặt, từng động tác đều dứt khoát và rất thành thạo. Chẳng mấy chốc, con mồi đã bị khống chế hoàn toàn, không còn cơ hội vùng thoát. Hoa Hoa mỉm cười hài lòng với thành quả của mình. Sau đó cô vác chiến lợi phẩm lên vai, chuẩn bị xuống núi.
Con lợn rừng này có kích thước vô cùng ấn tượng, hứa hẹn mang lại giá trị không nhỏ. Đúng là một chuyến săn thành công ngoài mong đợi. Liệu những chiếc bẫy tiếp theo còn mang đến bất ngờ nào nữa? Vận may dường như vẫn đang mỉm cười với Hoa Hoa. Con mồi lần trước đã mang về giá trị rất lớn. Sau vài ngày trở về trang trại, hôm nay cô lại quay lại khu rừng quen thuộc, tiếp tục hành trình, tìm kiếm những chiến lợi phẩm mới. Bởi những ngày gần đây thu hoạch liên tục rất khả quan. Thế nhưng khi vừa kiểm tra bẫy, một điều đáng tiếc đã xảy ra. Do vắng mặt quá lâu, con mồi đã kịp trốn thoát, chiếc bẫy vẫn còn nguyên, nhưng chiến lợi phẩm thì không còn nữa. Dù có chút tiếc nuối, Hoa Hoa vẫn không hề bỏ cuộc. Trong lúc tiếp tục quan sát, cô phát hiện một dấu vết đặc biệt, đó có vẻ là nơi thú rừng thường nghỉ lại. Ngay lập tức, cô nảy ra một ý tưởng mới, một chiếc bẫy hoàn toàn khác sắp được dựng lên. Hoa Hoa nhanh chóng chặt những cây tre lớn và bắt đầu chuẩn bị vật liệu chế tạo. Từng công đoạn được thực hiện rất tỉ mỉ. Chẳng bao lâu, những thân tre đã được cắt gọn, tất cả đều sẵn sàng cho bước tiếp theo. Có thể thấy, một chiếc bẫy quy mô lớn đang dần được hình thành. Hoa Hoa bắt đầu xử lý từng đoạn tre thật cẩn thận, mỗi vết cắt đều được tính toán để dễ dàng lắp ghép sau này. Các thanh tre mảnh lần lượt được luồn qua từng lỗ, tạo thành bộ khung vô cùng chắc chắn. Tiếp đó, cô cố định 4 cọc tre xuống đất, đây sẽ là phần đế của toàn bộ chiếc bẫy. Nhìn cách lắp ráp, chiếc lồng tre dần hiện rõ hình dáng, từng đoạn tre đều được đặt rất chính xác, chỉ cần lệch một chút cũng sẽ ảnh hưởng cả kết cấu. Đó là lý do mọi kích thước phải gần như tuyệt đối. Qua từng thao tác, có thể thấy kinh nghiệm của Hoa Hoa, mọi chi tiết đều được hoàn thiện với độ chính xác rất cao. Nhờ vậy, quá trình lắp ráp diễn ra vô cùng thuận lợi, mỗi thanh tre đều được đặt theo đúng vị trí, lần lượt từ hai bên, rồi đến phía trước và phía sau. Nhờ cách lắp xen kẽ, chiếc lồng trở nên vững chắc hơn rất nhiều. Chỉ sau một lúc, phần thân lồng đã hoàn thiện. Bước tiếp theo sẽ quyết định hiệu quả của cả chiếc bẫy. Hoa Hoa bắt đầu làm phần nắp phía trên, bởi nếu sơ suất, con mồi hoàn toàn có thể thoát ra. Vì vậy mọi mối buộc đều phải thật chắc chắn. Chiếc lồng tre giờ đã gần như hoàn chỉnh. Sau khi hoàn thiện phần nóc của chiếc lồng tre, Hoa Hoa tiếp tục gia cố bằng những thanh ngang chắc chắn để chiếc bẫy chịu được sức nặng của con mồi. Ngay sau đó, một khung tre đỡ cũng được dựng lên. Đây là bộ phận giữ toàn bộ chiếc lồng. Sợi dây được buộc lên đỉnh chiếc lồng, rồi luồn qua thanh ngang của khung đỡ. Ở phía dưới, Hoa Hoa tiếp tục đóng 2 cọc gỗ xuống đất nhằm tạo điểm tựa cho cơ cấu kích hoạt. Đây chính là phần quan trọng nhất của toàn bộ chiếc bẫy. Chỉ cần một sai lệch nhỏ, mọi công sức có thể sẽ thất bại. Vì vậy, từng chi tiết đều được căn chỉnh cẩn thận. Sau khi kéo chiếc lồng lên, Hoa Hoa cố định sợi dây vào chốt giữ. Toàn bộ hệ thống đã đạt trạng thái cân bằng. Chỉ cần con mồi bước tới, chạm nhẹ vào điểm kích hoạt, cơ cấu sẽ lập tức nhả chốt. Chiếc lồng nặng phía trên sẽ rơi xuống trong tích tắc. Sau vài lần thử nghiệm, Hoa Hoa đã hoàn toàn hài lòng với cơ chế hoạt động của chiếc bẫy. Cô nhanh chóng đưa mọi thứ trở về trạng thái sẵn sàng, cuối cùng phủ thêm lá khô để ngụy trang chiếc bẫy giữa khu rừng. Giờ thì chỉ còn chờ con mồi tự bước vào mà thôi. Trước khi rời đi, Hoa Hoa vẫn chưa dừng lại. Cô nhanh tay vót nhọn một thân tre để tạo thành một cây lao săn cá. Sau nhiều ngày chỉ bắt được những con cá nhỏ, Hoa Hoa quyết định đổi mục tiêu. Lần này, cô hy vọng sẽ săn được một con cá thật lớn. Mang theo cây lao, Hoa Hoa tiến thẳng ra bờ suối. Một bữa tiệc cá đang chờ phía trước. Sau một hồi kiên nhẫn tìm kiếm, cuối cùng cơ hội cũng xuất hiện. Một con cá lớn đang bơi sát bờ. Hoa Hoa lập tức giữ bình tĩnh để tiếp cận. Liên tiếp vài cú đâm đầu tiên đều không thành công, nhưng cô vẫn không bỏ cuộc, tiếp tục chờ đúng thời cơ. Cuối cùng, cú đâm quyết định đã được tung ra. Con cá lớn đã bị cây lao ghim trúng. Một chiến lợi phẩm tuyệt vời khép lại hành trình đầy hấp dẫn hôm nay.